F-16 Fighting Falcon, chú chim ưng nhỏ bé nhưng đầy uy lực của bầu trời hiện đại. Được sinh ra vào những năm 1970 trong thời kỳ căng thẳng của chiến tranh lạnh, F-16 ban đầu chỉ là một chiến đấu cơ hạng nhẹ, linh hoạt và giá rẻ, được thiết kế để hỗ trợ các máy bay nặng hơn như F-15. Thế nhưng, theo thời gian, F-16 đã vượt qua cái bóng của người anh em và khẳng định vị thế của mình trên mọi chiến trường, từ Trung Đông khốc liệt đến bầu trời châu Âu lạnh giá. Với thiết kế khí động học tinh tế và hệ thống điều khiển bay tiên tiến, F-16 là sự kết hợp hoàn hảo giữa tốc độ, độ cơ động và khả năng tác chiến. Nó có thể không phải là chiến đấu cơ mạnh nhất mà Mỹ từng chế tạo, nhưng nó là chiếc máy bay được tin dùng nhiều nhất trên thế giới, phục vụ trong hơn 25 lực lượng không quân toàn cầu. Và đó không phải là điều mà bất kỳ chiến đấu cơ nào cũng có thể làm được. Trước khi bước vào video, hãy cho chúng tôi xin một like nếu bạn thích video và một đăng ký để tiếp tục theo dõi những video khác trên kênh Khoa học Quân sự. Tuy nút đăng ký hoàn toàn miễn phí, nhưng nó là động lực to lớn để giúp kênh chúng tôi ngày càng phát triển. Ngoài ra, hãy để lại bình luận của bạn trên diễn đàn quân sự của chúng tôi. Tuy được sinh ra từ cuối thập niên 1970, F-16 Fighting Falcon vẫn là một biểu tượng bất tử trên bầu trời. Nó không phải là một con đại bàng oai phong như F-15, cũng không phải một bóng ma tàng hình như F-22. F-16 là một chiến binh, nhanh nhẹn, sắc bén và không bao giờ chịu lùi bước. Để hiểu vì sao một chiến đấu cơ hơn 40 năm tuổi vẫn giữ vị trí then chốt trong không lực của hơn 25 quốc gia, ta cần đi sâu vào thứ đã làm nên tên tuổi của nó, thông số kỹ thuật và những công nghệ tiên tiến vượt thời đại. F-16 có chiều dài khoảng 15 m, sải cánh 9,45 m và chiều cao gần 5 m. Trọng lượng rỗng của nó vào khoảng 8.500 kg, nhưng có thể cất cánh với khối lượng tối đa lên tới hơn 19.000 kg. Nó được trang bị một động cơ phản lực General Electric F110 hoặc Pratt & Whitney F100, tùy phiên bản, cho phép nó đạt tốc độ tối đa hơn Mach 2 trên 2.400 km/h ở độ cao lớn. Tốc độ leo cao đáng nể lên tới 15.200 m/phút, biến nó thành một mũi lao thực sự xuyên thủng bầu trời. Tầm bay hiệu quả có thể đạt 4.200 km với bình nhiên liệu phụ, cho phép nó thực hiện các phi vụ xuyên lục địa nếu được tiếp nhiên liệu trên không. Về vũ khí, F-16 có tới 11 điểm treo, mang được tên lửa không đối không như AM-9 Sidewinder, AM-120B AMRAAM, tên lửa chống radar HARM, bom dẫn đường bằng laser như GBU-12, bom thông minh JDM và cả vũ khí hạt nhân chiến thuật. Ngoài ra, nó được trang bị pháo M61A1 Vulcan 20mm, một khẩu thần công bắn 6.000 viên phút, đủ sức xé toạc mọi mục tiêu tầm gần. Nhưng F-16 không chỉ là cỗ máy cơ bắp, nó là sản phẩm của một tầm nhìn công nghệ. Đây là một trong những chiếc máy bay đầu tiên trên thế giới áp dụng hệ thống điều khiển bay điện tử Fly-by-wire, thay thế hoàn toàn dây cáp truyền thống bằng tín hiệu điện tử. Điều này giúp nó trở nên cực kỳ linh hoạt, dễ điều khiển và an toàn hơn khi thực hiện các thao tác nguy hiểm. Chính vì hệ thống này, F-16 có thể bay ổn định ngay cả khi được thiết kế không ổn định. Nghĩa là trọng tâm và khí động học của nó được điều chỉnh để tối đa hóa khả năng cơ động, chứ không phải sự cân bằng truyền thống. Trong chiến đấu, đây là một lợi thế chết người. Một điểm công nghệ đáng chú ý nữa là khoang lái dạng bong bóng, cho phép phi công có tầm nhìn toàn cảnh 360 độ, không vật cản, không góc chết. Trong các trận không chiến tầm gần, chỉ một phần giây thấy được kẻ thù trước cũng có thể là sự khác biệt giữa sống và chết. Ghế phi công được ngả về sau 30 độ, không phải để thoải mái, mà là để giảm áp lực G khi thực hiện các thao tác cơ động gắt. F-16 có thể chịu được tới 9G, tương đương với trọng lượng gấp 9 lần cơ thể, một thử thách tột độ cho cả máy móc và con người. Công nghệ radar của F-16 cũng không ngừng được cải tiến qua các phiên bản. Từ những chiếc AN/APG-66 ở đời đầu cho tới radar mảng pha quét điện tử AN/APG-83 hiện đại, có khả năng phát hiện, theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc, khóa bắn chính xác, chống nhiễu tốt và hoạt động trong mọi điều kiện thời tiết. Ngoài ra, nó còn được tích hợp hệ thống tác chiến điện tử hiện đại, liên kết dữ liệu với các máy bay khác, trung tâm chỉ huy và drone trên chiến trường, biến F-16 thành một mắt xích không thể thiếu trong mạng lưới tác chiến hợp nhất.
Trên chiến trường, F-16 không chỉ là một chiến đấu cơ mà là một nghệ sĩ của bầu trời, nơi mỗi cú lượn, mỗi pha cơ động đều như một nét vẽ đầy uy lực. Về khả năng không chiến, F-16 không hề kém cạnh các tiêm kích thế hệ mới. Với tốc độ tối đa lên đến Mach 2 và khả năng tăng tốc tức thời nhờ động cơ mạnh mẽ, nó có thể rút ngắn khoảng cách với mục tiêu chỉ trong vài nhịp đập tim, cho phép nó thực hiện các động tác cực kỳ cơ động. Sự linh hoạt của F-16 còn được thể hiện ở khả năng thích nghi với mọi kiểu chiến trường. Nhỏ gọn, dễ bảo trì và không yêu cầu đường băng quá dài, F-16 có thể cất cánh từ những căn cứ tiền phương hoặc sân bay tạm thời. Nhờ đó, nó không bị giới hạn bởi địa hình hay cơ sở hạ tầng, một yếu tố sống còn trong các cuộc chiến tranh du kích hoặc đối đầu cường độ cao. Ngoài ra, thiết kế fly-by-wire kỹ thuật số cho phép phi công điều khiển máy bay với độ chính xác cao, ngay cả trong môi trường điện tử bị gây nhiễu nặng nề. Chính công nghệ này đã khiến F-16 trở nên cực kỳ thân thiện với người lái, giúp họ khai thác tối đa năng lực chiến đấu mà không bị quá tải bởi hàng trăm công tắc và tín hiệu. Đáng nói hơn cả là khả năng nâng cấp không giới hạn của F-16. Các quốc gia vận hành nó có thể tùy biến theo nhu cầu chiến lược riêng, nâng cấp hệ thống điện tử, thay đổi động cơ, bổ sung cảm biến, cải tiến buồng lái với màn hình cảm ứng, hệ thống nhắm mục tiêu. F-16 giống như một khung sườn lý tưởng, để bất kỳ quốc gia nào sở hữu nó có thể tự ý tùy chỉnh sao cho phù hợp nhất với chiến thuật chiến đấu của mình. Được phát triển từ thập niên 1970, F-16 đã có vô số phiên bản khác nhau để phục vụ các mục đích chiến đấu đa dạng, và mỗi phiên bản lại mang theo những cải tiến kỹ thuật, nâng cao khả năng tác chiến. Hãy cùng khám phá các phiên bản chính của F-16 và những đặc điểm nổi bật của từng phiên bản. F-16AB, phiên bản ban đầu. F-16A là phiên bản đầu tiên của dòng máy bay này, được chế tạo để thay thế các máy bay chiến đấu cũ của không quân Mỹ như F-15 Phantom. Phiên bản này cũng nổi bật với hệ thống điều khiển fly-by-wire, một yếu tố quan trọng giúp cải thiện tính linh hoạt và độ chính xác khi điều khiển máy bay. Phiên bản thứ hai là F-16CD, phiên bản nâng cấp. F-16C là phiên bản cải tiến của F-16A với các thay đổi đáng kể về khả năng chiến đấu và vũ khí. Phiên bản C được trang bị động cơ mạnh mẽ hơn và hệ thống radar tiên tiến hơn, giúp tăng khả năng phát hiện và khóa mục tiêu. F-16C có thể mang theo tên lửa không đối không tầm xa, mang đến lợi thế trong các cuộc chiến tranh không đối không. Nâng cấp thêm với các tính năng như khả năng chống gây nhiễu điện tử và chiến đấu trong điều kiện môi trường khắc nghiệt. Phiên bản thứ ba là F-16A-F, phiên bản dành cho xuất khẩu, được cải tiến để phục vụ các yêu cầu đặc thù của khách hàng quốc tế. Phiên bản cuối cùng là F-16V, phiên bản nâng cấp hiện đại nhất. F-16V là phiên bản mới nhất và mạnh mẽ nhất của dòng F-16. Nó được trang bị radar mảng pha quét điện tử chủ động, giúp tăng khả năng theo dõi mục tiêu và chiến đấu trong điều kiện chiến tranh điện tử. F-16 còn được trang bị hệ thống điện tử hàng không hiện đại hơn, bao gồm hệ thống cảm biến quang học tiên tiến và các nâng cấp cho buồng lái, giúp phi công có thể thao tác dễ dàng hơn trong mọi tình huống. Hệ thống vũ khí cũng được nâng cấp với khả năng mang các tên lửa tầm xa và vũ khí chính xác cao, giúp F-16V không chỉ mạnh mẽ trong không chiến mà còn có thể đảm nhận các nhiệm vụ tấn công mặt đất hiệu quả hơn. F-16 Fighting Falcon là một trong những chiếc máy bay chiến đấu thành công nhất trong lịch sử quân sự, với sự hiện diện mạnh mẽ tại hơn 25 quốc gia trên toàn thế giới. Các quốc gia từ châu Âu, châu Á đến Trung Đông đều sở hữu những chiếc F-16, và mỗi quốc gia lại có lý do riêng biệt để chọn chiếc máy bay này. Một trong những lý do nổi bật nhất là tính linh hoạt và đa nhiệm của F-16, giúp nó phù hợp với rất nhiều loại nhiệm vụ khác nhau, từ không chiến tầm xa đến tấn công mặt đất chính xác, và đặc biệt là khả năng dễ dàng bảo trì và chi phí vận hành hợp lý. Với các phiên bản khác nhau, từ F-16A-B ban đầu đến F-16V hiện đại, chiếc máy bay này có thể đáp ứng hầu hết mọi nhu cầu chiến đấu của các lực lượng không quân. So với các máy bay chiến đấu của Nga như Su-27 hoặc Mi-29, F-16 thể hiện sự vượt trội về mặt linh hoạt và khả năng phối hợp chiến đấu đa nhiệm. Su-27 và MiG-29 là những chiếc máy bay nổi bật trong không chiến,
nhưng lại không linh hoạt và đa dạng nhiệm vụ như F-16. Su-27 dù có khả năng cơ động và tốc độ ấn tượng, nhưng không được tối ưu hóa cho việc tấn công mặt đất hay các nhiệm vụ chiến tranh điện tử như F-16. MiG-29, mặc dù là một máy bay chiến đấu mạnh mẽ, lại không có khả năng mang vũ khí đa dạng và cải tiến như F-16. Hơn nữa, các máy bay Nga cũng có xu hướng đắt đỏ hơn về bảo trì và chi phí vận hành. Điều này làm giảm tính khả thi của chúng đối với các quốc gia có ngân sách hạn chế. Một yếu tố quan trọng khác là sự dễ dàng tiếp cận và tương thích với các hệ thống của NATO. F-16 là máy bay chủ lực của các quốc gia thuộc liên minh này, có khả năng tích hợp và vận hành hiệu quả với các hệ thống radar, vũ khí và công nghệ liên quân. Điều này giúp các quốc gia mua F-16 không chỉ sở hữu một chiếc máy bay chiến đấu chất lượng mà còn có thể tham gia vào các chiến dịch đa quốc gia với sự đồng bộ cao. Ngược lại, các máy bay chiến đấu của Nga thường thiếu tính tương thích với các tiêu chuẩn NATO. Điều này khiến chúng trở thành sự lựa chọn kém hấp dẫn đối với những quốc gia muốn tham gia vào các liên minh quân sự quốc tế. Một yếu tố quyết định nữa khiến F-16 trở thành chiếc máy bay đáng mua nhất chính là chi phí hợp lý và dễ dàng nâng cấp. Với chi phí mua ban đầu thấp hơn và chi phí bảo trì tiết kiệm hơn nhiều so với các máy bay khác, F-16 là một sự lựa chọn hợp lý cho những quốc gia đang tìm kiếm một chiến đấu cơ hiệu quả nhưng không muốn chi một khoản tiền khổng lồ cho các máy bay chiến đấu đắt đỏ hơn như F-35 hoặc các máy bay của Nga. F-16 có thể được nâng cấp theo thời gian, từ radar hiện đại cho đến hệ thống điện tử và cảm biến quang học, giúp nó luôn duy trì được sự cạnh tranh trong suốt thời gian dài hoạt động. Cuối cùng, F-16 là một chiếc máy bay cực kỳ đáng tin cậy và dễ sử dụng. Điều này giúp các quốc gia sở hữu nó tiết kiệm được rất nhiều chi phí đào tạo phi công và bảo trì. Mặc dù có thể không phải là chiếc máy bay chiến đấu tàng hình tối tân như F-22 hay F-35, nhưng F-16 vẫn là một lựa chọn tuyệt vời vì khả năng thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau với một mức giá hợp lý, khiến nó trở thành sự lựa chọn hàng đầu cho nhiều quốc gia trên thế giới. F-16 mang đến một sự kết hợp hoàn hảo giữa hiệu suất, chi phí và khả năng duy trì, khiến nó không chỉ là chiếc máy bay chiến đấu phổ biến mà còn là một phần quan trọng trong sức mạnh quân sự của nhiều quốc gia. Chỉ cần bỏ ra một giá tiền không quá lớn, nhưng F-16 lại sở hữu một sức mạnh đáng gờm, vượt qua khỏi giá tiền của nó. Một số nhà quân sự đánh giá rằng sức mạnh của F-16 cũng không kém cạnh những dòng máy bay đời mới có giá tiền đắt đỏ hơn nó gấp nhiều lần. Hiện nay, tại Mỹ, F-16 Fighting Falcon vẫn còn số lượng khá nhiều. Nó vẫn là một phần quan trọng trong lực lượng không quân của Mỹ. Mặc dù nó không còn là máy bay chiến đấu chủ lực như trước đây, F-16 được sử dụng chủ yếu trong các nhiệm vụ chiến đấu, huấn luyện và hỗ trợ các hoạt động quân sự của Mỹ trên toàn cầu. F-16 vẫn tham gia vào các nhiệm vụ chiến đấu và không chiến trong các cuộc xung đột trên toàn thế giới. Được trang bị khả năng cơ động tuyệt vời và khả năng sử dụng nhiều loại vũ khí, F-16 có thể thực hiện các nhiệm vụ từ không chiến cho đến tấn công mặt đất, thậm chí là yểm trợ chiến đấu cho các lực lượng trên mặt đất trong các chiến dịch quân sự. Tuy nhiên, F-16 không phải là con át chủ bài của Mỹ, mà nó chỉ được sử dụng như màn dạo đầu của một cuộc chiến hay trong những chiến dịch không quá khó nhằn đối với Mỹ. Thứ hai, nhiệm vụ huấn luyện. F-16 đóng một vai trò quan trọng trong việc huấn luyện phi công của không quân Mỹ. Với thiết kế linh hoạt và khả năng mô phỏng các tình huống chiến đấu khác nhau, F-16 là một công cụ huấn luyện lý tưởng để rèn luyện kỹ năng cho các phi công mới cũng như các phi công đã có kinh nghiệm. Phi công không chỉ học cách điều khiển máy bay mà còn được huấn luyện về các chiến thuật chiến đấu trên không và tác chiến phối hợp. Thứ ba, hỗ trợ chiến lược toàn cầu. F-16 cũng tham gia vào các chiến dịch của Mỹ trên toàn cầu, từ bảo vệ không phận các đồng minh đến tham gia các chiến dịch quân sự và can thiệp vào các khu vực có sự căng thẳng. Những chiếc máy bay mà Mỹ đang thay thế F-16. Mặc dù F-16 vẫn có một vai trò quan trọng trong không quân Mỹ, nhưng các máy bay mới hơn đang dần thay thế nó trong một số nhiệm vụ quan trọng. Hai loại máy bay chủ yếu mà Mỹ đang sử dụng để thay thế F-16 là F-35 Lightning TIE và F-22 Raptor. F-35 là chiếc máy bay tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5, được phát triển để thay thế nhiều loại máy bay cũ của quân đội Mỹ, bao gồm cả F-16. F-35 có khả năng tàng hình, kết nối thông tin giữa các hệ thống vũ khí hiện đại
và có khả năng chiến đấu đối không, đối đất, đối hải. F-35 sẽ dần thay thế F-16 trong các nhiệm vụ chiến đấu, đặc biệt là trong các tình huống mà khả năng tàng hình và chiến tranh điện tử trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Máy bay này được chia thành 3 phiên bản khác nhau. F-35A, cất cánh và hạ cánh thông thường. F-35B, cất cánh ngắn và hạ cánh thẳng đứng. Và F-35C, phiên bản dành cho tàu sân bay. F-35 hiện tại là một phần không thể thiếu trong kế hoạch nâng cấp của Không quân, Hải quân và Thủy quân lục chiến Mỹ. Thứ hai, F-22 Raptor. F-22 là một chiếc máy bay chiến đấu tàng hình thế hệ thứ 5, được thiết kế để thay thế F-15 và các máy bay chiến đấu cũ hơn trong vai trò không chiến. Mặc dù F-22 không thay thế trực tiếp F-16, nhưng nó có khả năng không chiến vượt trội và là một phần quan trọng trong các nhiệm vụ chiến đấu của Mỹ, đặc biệt là trong các tình huống đối đầu với các máy bay chiến đấu tiên tiến của đối phương. F-22 có khả năng tàng hình và hệ thống vũ khí cực kỳ mạnh mẽ, giúp tăng cường khả năng bảo vệ không phận Mỹ và các đồng minh. Mặc dù F-16 đang dần được thay thế bởi các máy bay chiến đấu tiên tiến như F-35 và F-22 trong các nhiệm vụ chiến đấu chủ lực, nhưng F-16 vẫn sẽ tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong lực lượng không quân Mỹ trong nhiều năm tới. Các mẫu F-16 hiện tại sẽ tiếp tục được nâng cấp với các hệ thống điện tử, vũ khí và cảm biến hiện đại, giúp duy trì khả năng hoạt động của nó trong môi trường chiến tranh ngày càng phức tạp. F-16 sẽ tiếp tục là một phần không thể thiếu trong các nhiệm vụ huấn luyện, hỗ trợ chiến đấu và bảo vệ không phận. Việc duy trì một đội máy bay F-16 mạnh mẽ giúp Mỹ có thể linh hoạt đáp ứng các yêu cầu chiến lược đa dạng mà không cần phải phụ thuộc hoàn toàn vào các máy bay thế hệ mới. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại.